Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Xuyên đến 5 năm sau, tôi là cô gái Tống Uyển Vi đã kết hôn với nam thần từng từ chối tôi. Nhưng đã kết hôn 2 năm, anh ấy vẫn luôn tránh né sự đụng chạm của tôi. Ngay cả ánh mắt nhìn tôi cũng lạnh nhạt như 5 năm trước. Tôi nản lòng thoái chí, tưởng lại là kiểu ép buộc tình yêu bằng tiền. Liền thuận thế đề nghị thả anh ấy tự do. Sự nhẫn nại hoàn toàn sụp đổ. Âm thanh xích sắt loảng xoảng trên người tôi. Anh ta đã xem tôi như cún mà chơi đùa suốt bao năm. Giờ nói không chơi nữa là không chơi nữa. Rốt cuộc anh xem tôi là gì? Phát hiện mình đã xuyên đến 5 năm sau, tôi lập tức chạy về nhà. Khi đẩy cửa bước vào, Giang Thời Húc đang tựa vào sofa nhắm mắt dưỡng tâm. Tóc đen hơi rối, ngũ quan vốn đã tuấn tú, nay lại càng trưởng thành và điển trai theo thời gian. Nghe thấy tiếng động, anh chậm rãi mở mắt. Đôi đồng tử đen nhánh ánh lên vẻ thờ ơ. Chỉ liếc nhìn tôi một cái rồi lại khép mắt. Không phải đi công tác sao? Sao về sớm vậy? Tôi lập tức khựng lại. Những ấm ức muốn thổ lộ cũng nghẹn lại nơi cổ họng. Giọng nói của anh vẫn lạnh nhạt như lúc từ chối tôi 5 năm trước. Xem ra lời bạn thân nói là thật. Tôi và Giang Thời Húc tuy đã kết hôn 2 năm, nhưng quan hệ vẫn lạnh nhạt như người xa lạ. Cũng đúng, 5 năm trước tôi đã biết. Tôi không phải kiểu người anh ấy thích. Anh ấy thích kiểu thanh thuần không tì vết như Tích Hoa. Chỉ là trong 5 năm này không biết đã xảy ra chuyện gì, khiến một người kiêu ngạo như anh lại để tôi dùng tiền bao dưỡng. Tôi bịa đại một lý do. Sau khi xuống máy bay không có việc gì nên về thẳng nhà. Giang Thời Húc không nhận ra điểm khác lạ. Đứng dậy trở về phòng. Chén trà trên bàn trà vẫn còn bốc hơi nóng. Giang Thời Húc thậm chí đến cả thời gian uống một ly trà cũng không muốn ở lại thêm với tôi. Nhìn cánh cửa phòng đóng chặt, tôi lấy điện thoại gọi cho Viên Viên. Cậu có thể cho tớ ở nhờ một đêm không? Trong phòng tắm vang lên tiếng nước chảy. Tôi bước vào phòng, muốn lấy vài món đồ lót rồi đi. Tôi ôm quần áo chuẩn bị rời đi thì Giang Thời Húc vừa đúng lúc bước ra từ phòng tắm. Trên tóc vẫn còn bọt xà phòng. Anh nhìn thấy tôi khẽ cau mày, sao em lại vào đây? Tôi dừng bước, theo bản năng lui về sau. Chúng ta là vợ chồng. Tôi vào phòng chẳng phải chuyện rất bình thường sao? Tùy em. Giang Thời Húc tránh né sự đụng chạm của tôi, quay người vào phòng tắm. Ầm một tiếng, anh đóng sầm cửa lại. Đúng là xem tôi như rắn rết mà tránh. May mà nhà bạn thân Viên Viên cách đây không xa. Tôi lập tức chạy đến cầu cứu cậu ấy. Cũng chính từ miệng cậu ấy, tôi mới biết mấy năm qua mình sống chẳng dễ dàng gì. Năm đó cậu tỏ tình với Giang Thời Húc bị từ chối, liền ra nước ngoài để chữa lành cảm xúc. Cũng trong khoảng thời gian đó, bác trai bác gái gặp tai nạn xe. Chỉ còn lại cậu và anh trai nương tựa lẫn nhau. Cậu cũng biết anh trai cậu xưa nay chỉ biết ăn chơi sa đọa. Sau khi bác trai bác gái mất, anh ấy không có năng lực tiếp quản công ty. Áp lực đè hết lên vai cậu. Cậu lập tức về nước. Đám cổ đông già trong công ty cố chấp vô cùng, nói phụ nữ không thể quản lý tốt công ty. Tớ nghe mà tức điên. Bắt cậu phải gả cho một tổng tài công ty công nghệ. Thế là cậu cầm giấy đăng ký kết hôn với Giang Thời Húc, bịt miệng được đám người đó. Vi cậu thật sự rất kiên cường. Tớ không hiểu sao những chuyện đó lại chẳng ảnh hưởng gì đến cậu. Cậu nhanh căng tiếp quản công ty, còn điều hành rất tốt. Mắt tôi bỗng đỏ hoe. 5 năm thời gian, nói dài không dài, nhưng có thể thay đổi rất nhiều điều. Gần đây, trong công ty thường nói cậu và Giang Thời Húc quan hệ không tốt. Nói là nhiều người đã điều tra ra. Năm đó là cậu nhân lúc say rượu đã ngủ với anh ấy. Hai người mới bắt đầu bên nhau. Nếu không phải để bịt miệng bọn họ, thì hai người đã ly hôn từ lâu rồi. Ly hôn à? Viên Viên nghĩ một lát. Đúng vậy. Từ khi hai người kết hôn chưa có ngày nào không nói ly hôn. Ra ngoài thì giống như người xa lạ. Rất nhiều lần khi Giang Thời Húc đến đại học giảng dạy, đều bị sinh viên chụp được. Trên cánh tay toàn là dấu véo của cậu. Chuyện này còn lên trang nhất báo mấy lần. Chỉ là đều bị cậu ém xuống. Cậu từng nói với tớ là anh ấy rất ghét cậu. Hận cậu nên cậu cũng không để anh ấy yên. Thậm chí còn giam giữ anh ấy. 5 năm thời gian, tớ đã trở thành kiểu người mà Giang Thời Húc ghét nhất. Dùng tiền ép anh ấy ở bên tớ, trói buộc anh ấy, làm nhục anh ấy, bắt anh ấy làm mọi chuyện mà anh ấy ghét nhất. Tớ lờ mờ cảm thấy có chút hoảng sợ. Cậu thấy sao? Nếu Giang Thời Húc biết tớ là người xuyên đến từ quá khứ, thì sẽ thế nào? Viên Viên hít một hơi lạnh. Nếu là tớ, có lẽ sẽ nhân cơ hội này trả thù hết mọi chuyện. Tớ hiểu rồi. Hiện tại cách tốt nhất là đừng để anh ấy biết. Sau đó nhanh căng cắt đứt quan hệ với anh ấy. Viên Viên đã nói với tớ rất nhiều chuyện,
những chuyện đã xảy ra trong mấy năm qua. Cho đến hơn 12 giờ đêm, điện thoại của tớ reo lên. Là anh trai gọi đến. Đầu dây bên kia anh trai tớ ngập ngừng nói. Em không có ở nhà à? Sao vậy anh? Xảy ra chuyện lớn rồi, em mau về nhà một chuyến đi. Lúc tớ chạy về đến nhà, anh trai tớ đang đứng dưới lầu đi đi lại lại đầy sốt ruột. Cô em gái ngoan của anh cuối cùng cũng về rồi. Xảy ra chuyện gì vậy? Anh, sao anh lại đến đây? Anh vội đẩy tớ vào nhà. Anh cãi nhau với chị dâu của em. Ban đầu định đến tìm em xin vài lời khuyên. Không ngờ vừa vào là biết có chuyện gì rồi. Anh đi trước không làm phiền hai đứa nữa. Anh tớ lập tức đóng sầm cửa rồi chuồn đi. Trước khi vào phòng, tớ đã nghĩ hết tất cả những chuyện xấu có thể xảy ra. Nhưng khoảnh khắc đẩy cửa ra, tớ phát hiện mình vẫn chưa sẵn sàng. Giang Thời Húc lạnh lùng kiêu ngạo trong ấn tượng của tớ. Lúc này đây, đang dùng chăn quấn chặt lấy cơ thể. Hai má đỏ bừng lan tới tận cổ. Anh nhìn tớ, đôi mắt xinh đẹp tràn đầy oán trách. Em đi đâu vậy? Tuy tớ không biết mình đã làm gì sai, nhưng vẫn thành thật nói là ở chỗ Viên Viên. Anh ấy trừng mắt nhìn tớ đầy khó tin. Một lúc sau đột nhiên bật cười đầy tức giận. Em vừa đi công tác về, không cần ở nhà nghỉ ngơi cho tốt à? Tớ không hiểu. Tại sao Giang Thời Húc lại bỗng trở nên giọng điệu chua chát như vậy? Tớ không ở nhà chẳng phải đúng như ý anh ấy sao? Giang Thời Húc chú ý đến biểu cảm của tớ. Sốt ruột ngồi bật dậy. Xích sắt lạch cạch vang lên hỗn loạn. Chăn trượt xuống để lộ vòng eo gầy gò, cùng nơ bướm màu đen nổi bật trên eo. Biểu cảm kia là sao? Xem anh như cún để chơi cũng được đi. Nhưng sao em có thể lạnh nhạt với anh như thế? Mọi chuyện xảy ra quá đột ngột. Tớ thậm chí không kịp che mắt. Không ai nói với tớ 5 năm sau mình lại bày ra cái trò này. Lại còn táo bạo đến thế. Tớ luống cuống tay chân cầm lấy chìa khóa, giúp Giang Thời Húc mở xích. Vì khoảng cách quá gần, cánh tay vô tình chạm phải làn da nóng rực của Giang Thời Húc. Mặt tớ lập tức đỏ bừng. Dường như cả không khí xung quanh cũng trở nên nóng bỏng. Tớ né sang một bên. Giang Thời Húc nhận ra liền lại gần. Em cách anh xa thế sao mà mở được? Tớ nuốt nước bọt ực một cái. Giang Thời Húc nhìn thẳng vào tớ. Em căng thẳng cái gì? Tớ không quen với dáng vẻ này của cậu. Ánh mắt Giang Thời Húc thoáng qua một tia nghi hoặc. Tống Uyển Vi, cậu đang tránh tôi sao? Xích tay tách một tiếng mở ra. Giang Thời Húc khó chịu tháo nơ bướm trên người, ném qua một bên như để trút giận. Tống Uyển Vi chẳng phải đều làm theo yêu cầu của cậu sao? Sao hả? Giờ lại muốn nói thật ra cậu không phải loại người như vậy. Tớ hít sâu một hơi. Giang Thời Húc, chúng ta nói chuyện nghiêm túc đi. Tớ nhớ đến những điều Viên Viên nói. Về những chuyện tớ từng làm với anh ấy. Trong lòng dâng lên một chút sợ hãi. Giờ bên công ty đang giám sát rất gắt. Tớ không thể ly hôn với cậu được. Nhưng tớ có thể thả cậu tự do. Sẽ không ép cậu làm những chuyện cậu không muốn nữa. Cậu thích ai? Muốn ở bên ai? Tớ cũng sẽ không can thiệp. Chờ công ty ổn định tớ sẽ ly hôn với cậu. Nghe xong lời tớ, Giang Thời Húc lập tức bật cười lạnh. Hiểu rồi. Tống Uyển Vi, cậu định chơi trò có mới nới cũ à? Có mới nới cũ dùng trong trường hợp này sao? Giang Thời Húc đứng dậy, tiện tay vơ lấy chiếc áo phông trắng mặc vào. Tớ kéo vạt áo của anh ấy, giải thích yếu ớt. Tớ không có ý đó. Tớ chỉ nghĩ không cần phải tiếp tục hành hạ lẫn nhau như vậy nữa. Nghe xong, Giang Thời Húc càng thêm bực bội. Tống Uyển Vi, cậu lại đang giở trò gì nữa? Bao nhiêu năm qua cậu đã giày vò tôi thế nào? Giờ nói mấy câu, tỏ ra biết điều là xóa sạch hết sao? Giọng anh ấy rất nặng. Mắt tớ lập tức đỏ hoe. Tớ không định xóa sạch hết. Nhìn thấy viền mắt ướt của tớ, Giang Thời Húc thoáng luống cuống. Giọng cũng dịu đi phần nào. Cậu khóc gì chứ? Đừng tưởng khóc là có tác dụng. Cậu muốn thế nào là thế đó. Lúc thì đòi ly hôn, lúc thì ép tôi kết hôn với cậu. Bao năm nay cậu đã nói muốn ly hôn bao nhiêu lần rồi? Lần nào thật sự ly hôn chưa? Đôi mắt tớ ươn ướt nhìn anh ấy. Lần này là thật. Tớ thật sự có thể ly hôn. Chỉ là cần thêm chút thời gian. Nếu cậu thực sự ghét tớ, tớ có thể dọn ra ngoài ở trước. Dọn ra ngoài, sắc mặt Giang Thời Húc khẽ biến. Đến lúc đó người trong công ty lấy chuyện này làm cớ. Cậu lại đổ lỗi lên đầu tôi. Anh ấy nói đúng. Tớ quả thực suy nghĩ chưa chu đáo. Vậy thì tớ ở nhà. Những ngày này tớ sẽ ngủ ở phòng khách. Sẽ không làm phiền cậu nữa. Tớ thở hắt ra một hơi, ôm chăn định rời đi. Giang Thời Húc đột ngột kéo cổ tay tớ lại, ấn đầu tớ rồi hôn tới dữ dội. Tớ mất thăng bằng ngã vào lòng anh ấy. Anh ấy ép sát tớ, bá đạo chút giận. Mãi đến khi phát hiện tớ không thở nổi, anh mới giận dữ buông tớ ra.
Tống Uyển Vi, cậu có gì đó không đúng. Từ lúc đi công tác về là thấy không bình thường. Cậu tìm được đối tượng kết hôn tốt hơn rồi à? Là Bạch Nguyệt Quang của cậu sao? Tống Uyển Vi, rốt cuộc cậu xem tôi là gì? Thế thân hay món đồ chơi? Tối hôm đó tớ trằn trọc mãi không ngủ được. Ôm lấy chút hy vọng mong manh. Nghĩ rằng có lẽ tớ và Giang Thời Húc của 5 năm sau không tệ như vậy. Mở điện thoại xem đoạn trò chuyện ít ỏi với Giang Thời Húc. Tiếc là chẳng có tin nhắn nào có giá trị. Ví dụ tớ hỏi mấy giờ anh về ngủ. Anh ấy trả lời, 7 giờ tối. Tớ nói đến đón em đi. Anh ấy trả lời một chữ ừ. Tớ nói tối nay đóng thuế nghĩa vụ vợ chồng nha. Anh ấy lại trả lời ừ. Tớ ném điện thoại sang bên. Buồn rầu không thôi. Ánh trăng ngoài cửa sổ sáng rực. Tớ mất ngủ, liền ra ban công. Tình cờ gặp Giang Thời Húc cũng đang ra ban công. Tớ vì phép lịch sự. Thuận miệng hỏi một câu, cậu cũng mất ngủ à? Không biết Giang Thời Húc bực dọc gì. Giọng đột nhiên kích động. Làm gì có chuyện không ngủ được. Nói xong anh quay về phòng. Còn kéo rèm kín mít không chừa khe nào. Cứ như tôi sẽ nhân lúc anh ấy không chú ý mà lén nhìn trộm anh ấy vậy. Tôi biến thái đến mức đó sao? Nhưng nghĩ lại, có lẽ cũng thật sự là thế. Giang Thời Húc về đến phòng vẫn không hiểu nổi. Tống Uyển Vi như thể hoàn toàn biến thành một người khác. Trước đây gặp mặt là cãi. Ngay cả trên giường cũng phải tranh cao thấp. Giờ lại đột nhiên dễ nói chuyện như vậy. Cứ như đột nhiên lương tâm bừng tỉnh. Còn nói gì mà sẵn sàng thả anh tự do. Những năm qua anh ta đã dùng lời đó lừa mình biết bao lần. Làm sao có thể tin anh ta được. Nói xong anh kéo chăn trùm qua đầu. Ép bản thân ngủ. Nửa đêm có sấm. Anh giật mình tỉnh giấc. Vô thức với tay ôm người bên cạnh. Nhưng lại chạm vào khoảng trống. Anh cúi đầu khẽ nhếch môi đầy bất lực. Tự mình đa tình. Tiếng sấm cuồn cuộn dữ dội. Dường như không có dấu hiệu ngừng lại. Tôi trốn trong chăn. Cầu mong tiếng sấm nhanh căng qua đi. Từ nhỏ tôi đã sợ những âm thanh lớn như thế. Vì sợ tiếng sấm và pháo. Tôi từng bị mắng là yếu đuối. Chỉ là trước đây mỗi khi có sấm, mẹ đều sẽ chạy vào phòng tôi nằm cạnh. Che tai cho tôi. Tay mẹ dường như chưa bao giờ thấy mỏi. Nhưng giờ thì không còn ai làm thế nữa rồi. Tiếng sấm át cả tiếng mở cửa phòng. Ai đó bất ngờ kéo chân tôi ra. Lướt nhanh nằm xuống cạnh tôi. Cánh tay rắn chắc ôm lấy eo tôi. Tôi giật mình. Nhờ ánh sáng lờ mờ nhìn rõ mặt anh. Giang Thời Húc. Anh đến là vì sợ tôi sợ sấm phải không? Không phải. Giang Thời Húc lập tức phủ nhận. Nhưng, anh lại không rút tay khỏi eo tôi. Thậm chí còn siết chặt hơn. Không phải công ty có vấn đề cần diễn trò sao? Vậy thì phải diễn tròn vai, lẽ nào không đúng? Nhưng đây là ở nhà mà. Chẳng lẽ cũng có tai mắt của công ty sắp đặt ở đây? Ầm một tiếng. Tiếng sấm bên ngoài vang còn dữ dội hơn. Tôi không kịp nghĩ gì. Theo bản năng trốn vào lòng Giang Thời Húc. Toàn thân anh cứng đờ. Vì quá gần. Tôi cảm nhận rõ sự biến đổi trong cơ thể anh. Không biết bao lâu sau. Tiếng sấm mới dừng lại. Tôi lùi ra sau một chút. Tiếng sấm dừng rồi. Giang Thời Húc như bị điện giật buông tôi ra, giọng lạnh lùng. Mong cô nhanh chóng xử lý xong chuyện công ty. Sớm thả tôi tự do. Tôi biết rồi. Không ai nhắc đến chuyện ngủ riêng. Tôi và Giang Thời Húc cứ vậy bình yên trải qua một đêm. Sáng sớm hôm sau, trợ lý đến đón tôi. Còn nhắc nhở. Hôm nay là ngày báo cáo tiến độ dự án với đám lão già đó. Nhưng tìm mãi, tôi vẫn không thấy tập tài liệu quan trọng mà trợ lý nói. Là tập cô mang về nhà từ công ty trước khi đi công tác ấy. Là một bìa hồ sơ màu vàng. Cô thử tìm lại bìa màu vàng xem. Tôi đúng là có thấy một bìa hồ sơ màu vàng. Nhưng bên trong toàn là tài liệu dạy học của Giang Thời Húc. Không phải tài liệu tôi cần. Cậu bảo họ đợi tôi phải đến đó một chuyến. Chắc là Giang Thời Húc cầm nhầm. Tôi hỏi thăm phòng làm việc của Giang Thời Húc ở cửa. Trên đường đi, tôi gặp mấy sinh viên của Giang Thời Húc. Bảo sao thầy Giang ngày nào cũng khoe ân ái trên lớp. Nếu em có vợ xinh như chị, em cũng muốn khoe suốt. Tôi khựng bước, khoe ân ái sao? Không phải nói tôi và Giang Thời Húc quan hệ rất tệ sao? Còn có rất nhiều bạn học. Chụp được bằng chứng tôi ngược đãi Giang Thời Húc mà. Tôi dò hỏi. Các em chắc chắn. Thầy Giang nhắc đến chị khi. Không phải nghiến răng nghiến lợi. Một nam sinh đầu đinh đột nhiên nhớ ra. À, anh nói là vết thương trên tay thầy ấy phải không? Chúng em từng trêu thầy ấy. Trong lớp thầy nói là bọn em không hiểu. Bị vợ quản là một loại hạnh phúc. Chị không biết đâu. Thầy ấy nhắc đến chị là cười mãi không dứt. Em nói thật đó, sư mẫu. Chị thật sự nhẫn tâm ra tay mạnh đến vậy sao? Mặt tôi đỏ bừng.
Chuyện đó vẫn là đừng kể ra nữa, để dành cho những mầm non tương lai của đất nước đi. Không có chuyện đó đâu. Thật ra là anh ấy vô tình va phải mà thôi. Chắc là ngại nên không giải thích. Vài bạn học lén cười. Ban đầu bọn em còn tưởng thầy ấy là kiểu dỗi người yêu. Sau đó thầy kể bọn em nghe chuyện thầy quen chị. Từ cấp 3 lên đại học rồi đến khi hai người kết hôn. Bọn em đều rất ngưỡng mộ tình cảm của hai người. Nói nhỏ với chị nha. Thầy Giang từng nói thầy ấy đã thầm yêu chị từ hồi cấp 3. Chỉ là lúc đó người theo đuổi chị quá nhiều. Thầy ấy tự ti sao? Anh ấy có gì mà phải tự ti? Hồi cấp 3 cũng có không ít người theo đuổi anh ấy cơ mà. Anh ấy lừa mấy em mà các em cũng tin à? Nam sinh đầu đinh cười xua tay. Cũng chỉ có cô là không tin thôi. Mới nói được vài câu. Chuông vào lớp đã reo. Họ đưa tôi đến tầng có văn phòng của Giang Thời Húc. Rồi quay lại lớp. Hành lang rất yên tĩnh. Giang Thời Húc là giáo sư. Có văn phòng riêng. Tôi khá quen với hành lang này. A Đại cũng là trường tôi học. Trước đây tôi cũng thường đến đây uống trà. Thật ra là để có cơ hội nhìn Giang Thời Húc nhiều hơn. 5 năm trước anh ấy đã là trợ giảng ở đây. Mỗi tháng chỉ được trợ cấp 2.000 tệ. Tôi luôn cười toe toét hỏi anh ấy. Hay là làm trợ giảng riêng cho tôi nhé. Môn học của Học viện Thương mại rất khó hiểu. Nếu anh dạy tôi thì tôi sẽ hiểu nhanh hơn. Anh ấy lại mặt lạnh. Còn mắng tôi không có chí tiến thủ. Sau đó tôi liền đi cầu xin thầy hướng dẫn. Dày mặt nhờ thầy ấy cử Giang Thời Húc dạy tôi. Tôi biết Từ Hạ Sơ cũng theo đuổi anh ấy. Từ Hạ Sơ học giỏi. Lại xinh đẹp. Tính cách dịu dàng ngọt ngào. Tôi chẳng có ưu thế gì. Chỉ có thể dùng vài chiêu không đứng đắn. Ví dụ như khi Giang Thời Húc giảng bài cho tôi cố tình đứng sát vào anh ấy. Rồi nói, trợ giảng Giang, hơi thở của anh loạn cả rồi nhé. Anh ấy luôn tay chân lóng ngóng lùi về sau một bước. Cảnh cáo tôi, em mà lại gần thêm bước nữa là tôi đi ngay đấy. Anh ấy dạy tôi hơn 1 tháng. Vậy mà không hề nảy sinh chút cảm xúc nào. Cho đến ngày hôm đó, tôi vốn đã hẹn Giang Thời Húc đi ăn để cảm ơn. Nhưng lại nghe tin anh tôi đang bị một công tử giành chị dâu. Còn đang yếu thế. Tôi vội vàng đến giúp. Ai ngờ đối phương gọi đến rất nhiều người. Đúng lúc nguy cấp, chính Giang Thời Húc xuất hiện chắn một gậy thay tôi. Vì chuyện đó anh ấy phải nằm viện rất lâu. Tôi và anh trai vì áy náy mà ngày nào cũng đến thăm. Tôi vô cùng hối hận, anh như vậy đều là tại em. Hay là em lấy thân báo đáp nhé. Biết trước là kết cục này, anh sẽ không giúp em chắn gậy đâu. Sau đó là lúc tôi nhận được giấy báo trúng tuyển cao học ở nước ngoài. Tôi hỏi Giang Thời Húc có muốn ở bên tôi không? Nếu anh ấy đồng ý, thì tôi sẽ từ bỏ cơ hội học cao học nước ngoài. Thi vào trường anh ấy được bảo lưu thẳng. Nhưng anh lại nói anh chưa từng có cảm giác đó với tôi. Nói rằng nếu tôi muốn yêu đương thì đúng là tìm sai người rồi. Tôi tức quá nên cưỡng hôn anh ấy một cái. Rồi, liền xuyên đến 5 năm sau. Dòng suy nghĩ bị kéo về hiện thực bởi tiếng ấm đun nước reo vang. Tôi dừng lại trước cửa văn phòng của Giang Thời Húc. Nghe thấy tiếng anh trai tôi bên trong, các cậu nói xem. Sao phụ nữ có thể vừa mới nói yêu tôi? Chớp mắt sau liền trở mặt không nhận người chứ. Tôi cứ tưởng Giang Thời Húc sẽ khuyên anh tôi. Không ngờ lại nghe thấy giọng than phiền của anh ấy. Tôi cũng không biết nữa. Vợ tôi đi công tác về cũng chẳng chịu đụng vào tôi nữa. Khoan đã, anh ấy vừa gọi tôi là gì cơ, vợ à? Anh nói xem rốt cuộc phụ nữ đang nghĩ gì trong đầu. Một người yêu cũ tìm đến. Một người trong lòng vẫn còn yêu Bạch Nguyệt Quang. Đừng nói nữa, anh đây đồng cảnh ngộ với em. Anh thương em, xót em. Chỉ có đàn ông mới hiểu được nhau thôi. Hu, tôi đứng ngoài nghe mà thấy thú vị vô cùng. Bỗng rầm một tiếng. Chị dâu không biết đã đứng bên cạnh tôi từ khi nào. Một cú đá tung cửa văn phòng. Tiếng của anh trai tôi lập tức ngưng bặt. Ngay sau đó cúi đầu. Giả vờ như con kiến. Chị dâu không cho anh tôi cơ hội giải thích. Tóm cổ áo anh rồi kéo đi. Anh không phải muốn ly hôn sao? Được, ly thì ly. Không ly nữa đâu. Chị dâu cười lạnh, tôi đồng ý ly hôn, anh yên tâm. Tuyệt đối sẽ không để anh thiệt. Tài sản nên chia tôi đều chia cho anh. Anh trai tôi bướng bỉnh quay mặt đi, tôi không cần. Tôi không cần, tại sao tôi nói ly hôn cô lại đồng ý? Có phải cô chưa từng yêu tôi không? Từ khi tôi gả vào nhà cô không còn tốt với tôi như trước nữa. Chị dâu tức giận tát anh một cái. Tôi không có kiên nhẫn như vậy đâu. Nếu anh nghĩ vậy thì tôi cũng hết cách. Tôi chỉ biết là, anh mà mở miệng lần nữa thì chúng ta ly thật. Anh tôi lập tức ngoan ngoãn. Còn không quên liếm tay chị dâu một cái. Lúc tôi chuẩn bị rời đi, chị dâu còn nhắc tôi, đừng để Thời Húc chơi với anh cậu. Sẽ bị ảnh hưởng xấu đó. Ngày nào cũng nhắc 800 lần.
Cái kiểu em không yêu anh nữa, em định ly hôn à? Giang Thời Húc, anh tôi và chị dâu vừa đi. Căn phòng lại rơi vào im lặng như chết. Khóe mắt Giang Thời Húc vẫn còn hơi đỏ. Tôi vừa định mở miệng giải thích. Giang Thời Húc đột nhiên lạnh mặt. Cô đến đây làm gì? Hạ giọng, anh dựa vào lưng ghế. Giả vờ lơ đãng hỏi. Chắc không phải đến tìm tôi đâu nhỉ? Là đến tìm anh đấy. Giang Thời Húc dường như không ngờ tôi sẽ trả lời vậy. Lập tức ngồi thẳng dậy. Nhưng miệng vẫn cứ khó ưa như cũ. Cô tìm tôi thì có chuyện gì tốt đẹp? Tôi liếc thấy bìa hồ sơ màu vàng. Anh đi làm có vẻ cầm nhầm rồi. Tôi đến lấy cái này. Ánh mắt Giang Thời Húc thoáng chút lạc lõng. Tôi cầm lấy tài liệu. Đã không còn việc gì thì tôi đi trước. Vừa mở cửa, một sinh viên đang định giơ tay gõ cửa. Chuyện học của thầy Giang. Giọng cậu ta im bặt khi thấy tôi. Cũng ở đây à? Ngay sau đó, phía sau cậu ta lộ ra mấy cái đầu hóng chuyện. Thầy ơi, thì ra những gì thầy nói trên lớp đều là thật. Cô thật sự không nỡ rời xa thầy một bước luôn ấy. Thầy nói sư mẫu quản thầy rất nghiêm. Bọn em cứ tưởng thầy cố tình khoe ân ái. Tôi chỉ vào mình. Tôi quản anh ấy à? Chưa kịp để bọn họ trả lời. Giang Thời Húc đã dùng ánh mắt giết người lườm qua. Mấy em đi chuẩn bị trước đi. Tôi đến ngay. Vài sinh viên hiểu chuyện liền đóng cửa lại. Tôi quay đầu hỏi Giang Thời Húc. Thì ra anh đều nói như vậy với họ à? Giang Thời Húc ngẩng mắt nhìn tôi. Giọng điềm đạm. Không phải cô nói công ty có người theo dõi sao? Bảo ra ngoài phải diễn cho giống đang yêu. Hơn nữa tôi đâu có nói sai. Ở nhà cô chẳng phải luôn. Tôi lập tức bịt miệng anh ấy. Thôi được rồi. Không cần nói tiếp nữa. Vậy sau khi chúng ta ly hôn, anh định giải thích với họ thế nào? Ánh mắt mấy sinh viên khi nãy. Không phải là giả đâu. Giang Thời Húc đột nhiên kích động. Thậm chí còn va phải góc bàn. Ly hôn, ly hôn. Cô ngày nào cũng đem chuyện ly hôn ra nói. Cô thật sự muốn ly hôn à? Tôi choáng váng. Đúng vậy, chẳng phải anh cũng thế sao? Cạch một tiếng. Chiếc bút trên bàn rơi xuống đất. Anh quay lưng lại, ngẩng đầu lên, thật trùng hợp. Tôi cũng vậy. Sao tôi lại nghe thấy trong giọng anh có chút nghiến răng nghiến lợi thế này? Tôi chuẩn bị rời đi. Giang Thời Húc đột nhiên xách áo vest đi đến trước mặt tôi. Tôi đưa cô đi. Trước ánh mắt nghi hoặc của tôi, anh giải thích, cô đừng nghĩ nhiều. Chẳng phải cần thể hiện tình cảm vợ chồng sao? Tôi đưa cô đi cũng hợp lý mà. Nhiệt độ điều hòa có hơi thấp. Tôi vô thức ôm lấy cánh tay. Giang Thời Húc liền tăng nhiệt độ trong xe lên một chút. Ghế sau có áo khoác. Là lần trước cô để quên trên xe đấy. Chưa được bao lâu thì bụng tôi réo lên. Sáng nay vội đến tìm Giang Thời Húc. Đến bữa sáng cũng chưa ăn. Giang Thời Húc đột nhiên dừng xe trước một tiệm ăn sáng. Mua cho tôi một chiếc sandwich. Cô nếm thử giúp tôi xem vị có ngon không. Tôi đâu phải khúc gỗ. Giang Thời Húc đối xử với tôi có lẽ cũng không tệ như người ta nhìn thấy. Giang Thời Húc, sau khi chúng ta ly hôn anh muốn làm gì? Tôi dò hỏi anh. Ai ngờ khóe môi Giang Thời Húc lập tức sụp xuống. Nhưng miệng vẫn cứng. Làm gì cũng được, miễn là vui. Vậy nếu, tôi nói là nếu thôi. Nếu công ty bên này tôi không xử lý xong, tạm thời chưa thể ly hôn thì sao? Khóe môi Giang Thời Húc bỗng lại nhếch lên. Vậy thì thật là đáng tiếc. Tôi bật cười thành tiếng. Tuy tôi của 5 năm sau là người cưỡng cầu tình yêu, nhưng Giang Thời Húc cũng đâu phải là người bài xích đâu. Dù sao với người thông minh như anh, muốn dứt khỏi tôi cũng chẳng khó gì. Chuyện Giang Thời Húc đưa tôi đến công ty, bị mấy lão già trong công ty để ý. Sao vậy các vị tiền bối? Chồng tôi đưa tôi đến công ty thì có vấn đề gì sao? Lão cáo già cười lạnh, nếu quan hệ tốt như vậy, sao mãi chẳng thấy cô có thai? Tôi vô tội chớp mắt. Chẳng lẽ phải giống chú? Trong nhà có một đứa, ngoài nhà có một đứa. Mới chứng minh được tình cảm chắc. Tình cảm chúng tôi rất tốt. Cho nên nếu mấy người nhận được lợi ích từ ai đó, muốn đợi tôi ly hôn rồi bán tôi đi, thì tính toán của mấy người là sai rồi. Chúng tôi cũng là vì tốt cho cô. Nếu giờ cô lấy công tử nhà họ Lý, Tống Thị, chắc chắn sẽ tốt hơn bây giờ cả trăm lần. Mấy người đừng ép em gái tôi. Anh tôi đá tung cửa văn phòng, đập mạnh tập tài liệu lên bàn. Sao nào, chẳng phải là vì không được như ý các người. Không để tôi, cái gã công tử ăn chơi này tiếp quản Tống Thị, nên các người mới trút giận lên đầu em gái tôi sao? Đám cáo già đó vẫn chưa chịu thôi. Công ty này vốn dĩ nên là của cháu. Chúng tôi đều là vì muốn tốt cho cháu. Em gái cháu chỉ là phụ nữ, căn bản không có năng lực quản lý một Tống Thị lớn như vậy. Anh tôi cười lạnh một tiếng. Vậy trong mắt các người, một kẻ đã gả vào nhà gái như tôi, người làm rể nhà người ta lại có tư cách sao?
Ban đầu tôi tưởng các người kỳ thị giới tính, nhưng giờ nghĩ lại, các người chỉ vì lợi ích của bản thân mà thôi. Tôi không muốn phí lời với các người. Tôi còn phải về nấu cơm cho vợ tôi. Uyển Vi, đây là hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Em ký tên vào là được. Cổ phần cha mẹ để lại tôi đều nhường hết cho em. Đám người đó còn định nói gì đó. Anh tôi trừng mắt lườm họ. Ai còn có ý kiến gì nữa? Tôi không ngại bóc hết mấy chuyện xấu của các người ra đâu. Em gái tôi sợ ảnh hưởng đến công ty. Còn tôi chỉ sợ em gái tôi phải chịu ấm ức. Sau khi anh tôi rời đi tôi vội chạy theo. Anh, cảm ơn anh. Anh tôi thở phào nhẹ nhõm. Khách sáo gì chứ, em thấy anh diễn thế nào? Toàn là do chị dâu em dạy đấy. Yên tâm đi, anh và chị dâu đều đứng về phía em. Kể từ khi anh tôi chuyển hết cổ phần cho tôi, trên mạng bắt đầu xuất hiện nhiều tin tiêu cực về tôi. Công việc thì không có chỗ nào để bắt bẻ. Thế là bọn họ chuyển sang bới móc đời tư. Nói tôi ép buộc Giang Thời Húc bên tôi. Còn nói tôi sau khi kết hôn còn bao nuôi cả đám nam sinh viên đại học. Nhảm nhí thật. Nhưng ít nhiều cũng đều có sát thương. Nó lại khiến rắc rối tăng thêm không ít. Tưởng sẽ mất một thời gian để xử lý chuyện này. Không ngờ sinh viên bất ngờ tràn vào bình luận bênh vực tôi. Chứng minh thầy của bọn em cực kỳ yêu sư mẫu. Không ngờ chiến tranh thương mại bây giờ còn có thể phân tích được yêu hay không yêu nữa. Xin lỗi nha, là yêu cực kỳ luôn đó. Hôm qua còn thấy sư mẫu đến tìm thầy Giang nữa mà. Thầy bọn em mỗi lần lên lớp đều vô tình nhắc đến vợ. Ngày nào cũng khoe ân ái. Mấy người nói vậy mà bảo là không yêu sao. Gặp ai thì gặp. Đừng có chọc sinh viên. Chỉ trong tích tắc, những bài viết đó liền bị báo cáo là thông tin giả. Thay vào đó là từng đoạn video Giang Thời Húc nhắc đến tôi trong giờ học. Nếu mọi người thấy vợ tôi, cũng sẽ cảm thấy tôi thật may mắn. Đàn ông không cần quá tham vọng. Tìm một công việc ổn định. Có thể lo cho gia đình là được rồi. Theo đuổi sư mẫu của các em tôi đã dùng không ít chiêu. Tôi lưu hết những video đó vào điện thoại. Định tối về sẽ hỏi rõ Giang Thời Húc. Tôi vừa xoay người. Anh đi về phía tôi. Một đàn anh tôi quen từ thời đại học trong câu lạc bộ. Em vừa đi công tác về. Chúng ta còn hẹn gặp nhau nữa mà. Hôm nay trùng hợp gặp nhau. Hay là tối nay đi? Tôi khéo léo từ chối. Tối nay chắc không được. Hôm khác em nhất định sẽ mời anh. Anh thấy chuyện của em và Thời Húc trên mạng rồi. Trước kia chỉ nghe nói hai người không hòa hợp. Lúc em đi công tác còn nghe em than phiền về anh ấy. Anh cứ tưởng hai người sắp ly hôn. Tôi cười nhẹ. Cặp vợ chồng nào mà không cãi nhau. Bất ngờ có một chiếc xe chạy ngang. Bắn lên một vũng nước bẩn. Anh theo phản xạ kéo tôi một cái. Tôi mất thăng bằng. Ngã vào lòng anh ấy. Vừa nhận ra liền lập tức rời khỏi người anh ấy. Xin lỗi, bên kia đường. Một chiếc Maybach màu đen bật đèn khẩn cấp. Tôi nhận ra biển số xe đó. Là xe của Giang Thời Húc. Bầu không khí trong xe rất nặng nề. Tôi nhiều lần muốn mở lời. Nhưng Giang Thời Húc luôn vừa đúng lúc đạp phanh. Chặn lại những lời tôi định nói. Về đến nhà, anh ấy cũng không nói câu nào. Tự mình chạy vào thư phòng. Còn khóa cửa lại. Tôi đứng ngoài gọi Giang Thời Húc. Tôi đói rồi. Anh không có phản ứng. Giang Thời Húc, anh ra đây trước đi. Em có chuyện muốn nói với anh. Bên trong vẫn không có hồi âm. Cho đến khi tôi vào bếp định nấu gì đó. Vô tình làm vỡ cái đĩa. Giang Thời Húc mới chịu bước ra. Em không sao chứ? Muốn ăn thì gọi gì đến nấu là được rồi. Sao lại tự mình làm? Em cũng biết là mình không biết nấu mà. Tôi ngẩng đầu nhìn Giang Thời Húc đang lo lắng xem vết thương của tôi. Tóc anh rối bời. Quầng mắt đỏ hoe. Trông như vừa mới khóc một trận. Tôi lập tức hiểu ra vì sao tôi của 5 năm sau lại thích kiểu tình yêu cưỡng chế đến vậy. Tôi níu tay áo anh, nhỏ giọng hỏi. Giang Thời Húc, em thật sự đói rồi. Anh có thể nấu cho em ăn được không? Anh vẫn còn giận đấy. Tôi hôn lên môi anh một cái. Thế thì đừng giận nữa được không? Giang Thời Húc khựng lại. Không nói gì. Lặng lẽ vào bếp lấy rau trong tủ lạnh. Tuy vậy, anh vẫn không cho tôi cơ hội để hỏi rõ chuyện ở trường đại học. Anh nấu xong cho tôi. Liền quay trở về phòng. Buổi tối tôi ôm chăn đứng ngoài thư phòng. Chờ anh vừa mở cửa. Tôi liền lẻn vào trải đệm nằm dưới sàn. Em làm gì vậy? Sàn lạnh, mai lại cảm rồi đấy. Giang Thời Húc, em không ngủ được. Anh có thể về phòng ngủ được không? Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.